Giữa lòng đại dương sâu thẳm, nơi ánh sáng không thể chạm tới và thời gian như ngừng trôi. Có lời đồn về một thành phố đã từng rực rỡ như mặt trời, rồi chìm vào bóng tối vĩnh hằng. Atlantis, cái tên đặt vòng qua hàng thế kỷ, ẩn hiện trong những giấc mơ của tư nhân, nhà thám hiểm và những kẻ đi tìm sự thật. Họ nói rằng đó là nơi con người từng sống giữa những điều kỳ diệu, với đền đài lộng lẫy, công nghệ vượt thời gian và tri thức chạm đến những vì sao. Nhưng rồi, chỉ trong một ngày, chỉ trong một đêm, toàn bộ bị nuốt chửng bởi biển cả. Không ai sống sót, không ai kể lại. Atlantis biến mất, để lại sau lưng mình một bí ẩn không lời giải. Vậy, đó chỉ là một huyền thoại do Plato tưởng tượng, hay là dấu vết của một nền văn minh bị lãng quên, vẫn đang thì thầm dưới làn nước sâu thẳm, chờ ngày được đánh thức? Mọi huyền thoại đều bắt đầu bằng một câu chuyện. Và câu chuyện về Atlantis, thành phố huyền thoại bị chôn vùi, bắt đầu cách đây hơn 2000 năm, từ chính trí tuệ vĩ đại nhất của Hy Lạp cổ đại, Plato. Trong hai tác phẩm triết học, Timaeus và Critias, ông đã ghi lại lời kể của tổ tiên mình, người từng được nghe từ các tư tế Ai Cập cổ xưa về một nền văn minh rực rỡ, giàu có và hùng mạnh, tồn tại trước cả Athens cổ đại. Plato viết rằng, ngoài cột trụ Hequin, nơi mà ngày nay ta gọi là eo biển Gibraltar, từng có một hòn đảo khổng lồ. Trên đó là một thành phố được xây dựng thành những vòng tròn đồng tâm, nối với nhau bằng kênh đào, tháp canh và cổng thành tráng lệ. Atlantis, cái tên tượng trưng cho sự hòa hợp giữa con người và thiên nhiên. Atlantis, đỉnh cao của đạo đức, của khoa học và quyền lực. Nhưng rồi, như mọi nền văn minh kiêu hãnh, họ sa ngã. Những cư dân của Atlantis dần quên đi đức hạnh, say mê quyền lực và vinh quang. Họ ngạo mạn thách thức cả các vị thần, và các vị thần đã đáp lại. Chỉ trong một đêm định mệnh, động đất, lũ lụt và biển động đã nuốt chửng toàn bộ Atlantis. Không một dấu vết, không một lời chăn chối. Chỉ còn lại huyền thoại, trôi nổi giữa những trang sách và ký ức con người. Nhưng có điều gì đó khiến lời kể của Plato khác biệt. Ông không viết như một người kể chuyện cổ tích. Ông viết với sự sắc tín, với chiều sâu triết lý và một khát khao cảnh báo nhân loại, nếu các ngươi quên đi sự hài hòa, các ngươi cũng sẽ bị nuốt chửng như Atlantis. Vậy Atlantis có thật không? Hay chỉ là một ẩn dụ đạo đức? Liệu Plato đang kể về quá khứ hay đang dự đoán tương lai của chính chúng ta? Câu hỏi ấy đã theo nhân loại suốt hơn 2 thiên niên kỷ, và đến tận hôm nay vẫn chưa ai trả lời được. Nhưng có một điều chắc chắn, nơi nào còn có người mơ về Atlantis, nơi đó ngọn lửa của huyền thoại vẫn chưa tắt. Atlantis, một thành phố kỳ diệu với đền đài bằng vàng, những con kênh nước tinh khiết như pha lê và cư dân thông thái sống giữa ánh sáng tri thức. Nhưng, nó đã ở đâu? Nếu có thật, thì nó đã biến mất như thế nào? Trải qua hàng nghìn năm, câu hỏi ấy vẫn lơ lửng giữa những trang sách, giữa đáy biển sâu, và trong trái tim những kẻ mê say truy tìm bí ẩn. Theo mô tả của Plato, Atlantis nằm ngoài cột trụ Hequin, chính là eo biển Gibraltar ngày nay. Từ manh mối đó, biết bao học giả, nhà khảo cổ, kẻ săn kho báu và cả những linh cảm huyền bí đã lao vào cuộc hành trình không hồi kết, tìm kiếm nơi chôn giấu của thành phố đã mất. Một số hướng về biển Địa Trung Hải, nơi từng chứng kiến biết bao nền văn minh cổ đại. Một số khác lại khẳng định Atlantis chính là hòn đảo Santorini, nơi từng bị một vụ phun trào núi lửa khủng khiếp hủy diệt vào khoảng năm 1600 trước công nguyên, biến một nền văn minh thịnh vượng tên Minoan thành tro bụi. Khung cảnh sau vụ phun trào ấy, như thể rút ra từ chính trang viết của Plato, đất đai sụp đổ, biển cuộn trào và mọi thứ bị chôn vùi dưới làn nước mặn. Phải chăng Plato đã không hề tưởng tượng mà đang kể lại một ký ức có thật, được truyền miệng hàng thế kỷ? Nhưng rồi có người phản biện, nếu Atlantis ở Địa Trung Hải, tại sao Plato lại nói nó nằm ngoài Gibraltar? Tại sao lại là một hòn đảo khổng lồ, lớn hơn cả Libya và châu Á cộng lại? Thế là, ánh mắt tìm kiếm quay về phương Tây, tới tận châu Mỹ, nơi nhiều giả thuyết cho rằng Atlantis là tổ tiên của các nền văn minh như Maya hay Inca. Những hình chạm trổ kỳ lạ, kim tự tháp đá bí ẩn và kiến trúc thẳng hàng với các vì sao, liệu có phải là di sản còn sót lại của một Atlantis từng băng qua đại dương? Còn một nơi nữa, hoang vắng, cằn cỗi, tưởng như không liên quan, nhưng lại khiến nhiều người sửng sốt, sa mạc Sahara. Ở đó, giữa lớp cát vàng bất tận, tồn tại một cấu trúc khổng lồ được gọi là mắt của Sahara, hay cấu trúc Richard. Nhìn từ trên cao, nó là những vòng tròn đồng tâm, lớn đến mức chỉ vệ tinh mới nhìn thấy toàn cảnh. Nó giống đến kỳ lạ với mô tả của Plato về thành phố Atlantis, một hệ thống vòng tròn đất và nước xoay quanh trung tâm thành phố. Phải chăng Sahara từng là biển? Và nếu có một thành phố ở đó, nó đã bị chôn vùi không bởi nước, mà bởi thời gian? Câu hỏi dấy lên, bao nhiêu điều trong lịch sử đã bị hiểu sai chỉ vì chúng ta nhìn bằng con mắt hiện đại? Bao nhiêu thành phố vĩ đại đã bị chôn vùi chỉ vì con người không chịu tin rằng chúng từng tồn tại?
Khoa học ngày nay đang tiến gần hơn bao giờ hết. Dưới lòng biển sâu, những thiết bị sonar hiện đại quét từng mét vuông đáy đại dương. Ở Greenland, ở Bắc Đại Tây Dương, ở Caribe, người ta đã ghi nhận những cấu trúc lạ. Như thể đó là tàn tích của một thế giới đã biến mất. Nhưng rồi, câu hỏi lớn nhất vẫn chưa ai trả lời được, Atlantis có thật không? Có lẽ, nó là sự thật bị che giấu bởi thời gian và lớp bùn địa chất. Có lẽ, nó chỉ là một ẩn dụ triết học, một câu chuyện cảnh tỉnh về lòng tham và sự kiêu ngạo. Hoặc cũng có thể, Atlantis là một ký ức tập thể, một mảnh linh hồn chung của nhân loại, luôn mơ về một thiên đường đã mất. Và trong từng con sóng cuộn trào của đại dương, trong từng giấc mơ chưa kể, Atlantis vẫn đang thì thầm gọi tên chúng ta. Huyền thoại là thứ nuôi dưỡng trí tưởng tượng, nhưng khoa học, đó là ngọn đuốc dẫn ta đi trong bóng tối. Thế giới hiện đại không thiếu những người nghi ngờ. Họ nói, nếu Atlantis từng tồn tại, tại sao không có bằng chứng khảo cổ rõ ràng? Không mảnh gốm, không bức tường, không bộ xương nào được tìm thấy. Nhưng liệu chúng ta đã tìm đủ sâu, đủ đúng chỗ và với đôi mắt đủ mở rộng? Năm 2011, các nhà khoa học Tây Ban Nha công bố một phát hiện gây chấn động. Họ đã phát hiện những cấu trúc chìm dưới lớp bùn lầy vùng công viên quốc gia Donana, gần bờ biển phía nam Tây Ban Nha. Qua ảnh vệ tinh và radar xuyên lòng đất, họ nhìn thấy những hình ảnh giống như tàn tích của một thành phố cổ. Cùng lúc đó, các nhà địa chất học bắt đầu phát hiện bằng chứng cho thấy các vùng đất lớn từng sụp đổ vào đại dương do động đất, sóng thần hoặc băng tan sau kỳ băng hà cuối cùng. Và câu hỏi bỗng trở nên rùng mình, nếu một thành phố thực sự bị chìm xuống biển hơn 10.000 năm trước, thì liệu thời gian, cát bụi và biển cả đã xóa sạch mọi dấu vết đến mức không còn lại gì? Khoa học cũng nhắc đến một khái niệm ít ai ngờ, ký ức tập thể di truyền, nơi một sự kiện chấn động của tổ tiên có thể để lại dấu ấn trong vô thức nhiều thế hệ sau. Liệu truyền thuyết về lũ lụt, về thành phố chìm, về một nền văn minh đã mất, có phải là hồi ức từ thời xa xưa, được truyền qua huyết thống như một lời cảnh báo? Và nếu vậy, thì Atlantis không chỉ là một địa danh, mà là biểu tượng cho sự mất mát vĩnh hằng. Là tiếng vọng của những gì đã từng rực rỡ, rồi bị đánh đổi vì lòng tham. Khoa học chưa khẳng định Atlantis có thật, nhưng cũng chưa từng dám khẳng định nó không tồn tại. Vì đôi khi, thứ chúng ta cần không phải là thêm bằng chứng, mà là đủ can đảm để nhìn lại những gì đã bị lịch sử chôn vùi. Càng đi sâu vào bí ẩn Atlantis, người ta càng không chỉ tìm thấy câu hỏi, mà còn đối mặt với những thuyết âm mưu khiến ranh giới giữa thực và ảo trở nên mơ hồ. Một số người tin rằng Atlantis không hề bị hủy diệt, mà chỉ biến mất. Cư dân của nó, với tri thức vượt xa nhân loại, đã rời khỏi trái đất, hoặc ẩn mình trong các hệ thống ngầm dưới lòng đất, nơi mà loài người hiện đại chưa từng chạm tới. Có học giả còn liên hệ Atlantis với các sinh vật ngoài hành tinh, cho rằng đây là căn cứ đầu tiên của những vị khách đến từ các vì sao, nơi gieo mầm cho những nền văn minh đầu tiên của nhân loại. Liệu những vị thần mà tổ tiên chúng ta thờ phụng có phải chỉ là hình ảnh ẩn dụ cho những kẻ đã từng mang công nghệ vượt thời đại đến trái đất và biến mất, như cách Atlantis biến mất? Một giả thuyết khác lại u ám hơn, có người cho rằng chính những tổ chức quyền lực trong bóng tối đang cố tình che giấu sự thật về Atlantis. Bởi nếu một nền văn minh từng tồn tại với sức mạnh to lớn và kiến thức siêu việt, thì toàn bộ lịch sử mà chúng ta được dạy từ thuở bé sẽ phải viết lại. Và trong thế giới nơi quyền lực gắn liền với tri thức, điều nguy hiểm nhất là sự thật. Còn bạn có bao giờ thắc mắc tại sao rất nhiều nhà thám hiểm, học giả, triệu phú và thậm chí là quân đội lại chi hàng triệu đô để nghiên cứu, tìm kiếm một thành phố mà ai cũng cho là không tồn tại? Phải chăng có điều gì đó mà họ biết, nhưng chúng ta chưa từng được nghe? Những thước phim cấm bị giấu nhẹm, những bản đồ cổ bị xóa khỏi thư viện, những nhân chứng mất tích khi sắp nói ra sự thật. Atlantis không chỉ là thành phố bị chôn vùi, mà còn là bí mật bị phong ấn, một lời nguyền, một ký ức, hay một mảnh ghép của lịch sử nhân loại mà có kẻ không muốn ta chạm tới. Trong bóng tối của những lời đồn và nỗi sợ, Atlantis vẫn sống như một bóng ma rực rỡ, lấp lánh sau làn nước sâu, chờ được gọi tên lần nữa. Atlantis không chỉ tồn tại trong sách vở hay những cuộc tranh luận học thuật. Atlantis sống trong trí tưởng tượng của nhân loại rực rỡ, kỳ diệu, đầy mê hoặc. Từ những trang truyện của Jules Verne đến những khung hình lung linh trong phim hoạt hình Disney, từ những bộ phim điện ảnh bom tấn như Aquaman cho đến các trò chơi điện tử giả tưởng, Atlantis trở thành biểu tượng của thế giới đã mất, của một thiên đường chìm sâu dưới đáy đại dương. Người ta dựng nên Atlantis không chỉ bằng đá, mà bằng khát vọng về một xã hội lý tưởng, nơi con người sống hòa hợp với thiên nhiên, nơi tri thức và nghệ thuật được tôn vinh, nơi công nghệ không hủy hoại mà nuôi dưỡng sự sống. Và cũng từ đó, Atlantis trở thành ẩn dụ vĩnh cửu cho nỗi tiếc nuối về những gì con người từng có thể đạt được, nhưng đã đánh mất vì lòng tham, vì chiến tranh, vì sự kiêu ngạo. Trong âm nhạc, tranh vẽ, kiến trúc, phim ảnh,
Cái tên Atlantis vang lên như một lời thì thầm cổ xưa, như một giấc mơ chưa bao giờ tắt trong tâm thức tập thể của nhân loại. Bởi vì, đôi khi điều kỳ bí nhất không nằm ở chỗ nó có thật hay không, mà nằm ở chỗ, tại sao, sau hàng ngàn năm, chúng ta vẫn nhớ đến Atlantis như thể đã từng bước đi trong nó, như thể chính chúng ta là hậu duệ của một thế giới đã lụi tàn. Đã hơn 2.000 năm trôi qua, kể từ khi Plato lần đầu tiên nhắc đến Atlantis, một thành phố vĩ đại, nơi đạo đức và tri thức từng là ngọn đèn soi sáng nhân loại. Một nền văn minh từng đạt tới đỉnh cao của sự hiểu biết, rồi đột ngột biến mất như chưa từng tồn tại. Có người tin rằng đó chỉ là một ẩn dụ triết học, một câu chuyện ngụ ngôn cảnh tỉnh nhân loại về sự tự mãn và lòng kiêu ngạo. Có người lại tin chắc Atlantis là một sự thật bị chôn vùi, một ký ức bị lãng quên bởi thời gian, hoặc cố tình bị che giấu bởi những thế lực không muốn con người biết mình đã từng vĩ đại đến thế. Nhưng, nếu chúng ta đặt câu hỏi Atlantis ở đâu, có thể chúng ta đã lạc hướng, vì có lẽ Atlantis không nằm dưới đại dương, mà nằm trong trái tim con người, nơi luôn đau đáu về một thế giới hoàn mỹ đã mất. Có thể mỗi nền văn minh sụp đổ, từ Babylon, Ai Cập tới nền văn minh Maya, đều mang trong mình một phần ký ức về Atlantis. Có thể chính chúng ta hôm nay đang bước trên con đường tương tự, say mê với quyền lực, chinh phục thiên nhiên và quên mất rằng mọi đế chế, dù vĩ đại đến đâu, cũng có thể tan biến chỉ sau một cái chớp mắt của tạo hóa. Vậy nên, Atlantis không chỉ là câu chuyện để kể lại, mà là một tấm gương soi vào chính hiện tại. Đó là điều khiến Atlantis sống mãi, không phải vì nó từng tồn tại, mà vì nó cứ mãi ám ảnh nhân loại, như một lời thì thầm giữa sóng biển, nếu các ngươi không học được từ quá khứ, các ngươi sẽ trở thành một phần của nó. Và vì thế, Atlantis vẫn còn đó, trong câu hỏi chưa lời đáp, trong mỗi giấc mơ về thiên đường đã mất, trong trái tim những kẻ không ngừng tìm kiếm điều huy hoàng, đã từng là, hoặc sẽ là. Atlantis có thể chỉ là một huyền thoại, nhưng chính niềm tin vào điều kỳ diệu đã đưa nhân loại tiến xa hơn mọi giới hạn. Nếu bạn tin rằng sự thật vẫn đang ẩn mình dưới làn nước sâu, hãy để lại một dấu ấn, một bình luận, một lượt thích, hoặc chia sẻ video này. Bởi biết đâu, chính bạn là người giúp giải mã bí ẩn cổ đại mà thế giới đã lãng quên. Atlantis có thể đang chờ bạn đánh thức. Bạn nghĩ sao? Atlantis chỉ là huyền thoại hay là lịch sử bị vùi lấp bởi thời gian? Và đừng quên đăng ký kênh TV Quang Thanh để cùng khám phá những bí ẩn cổ đại khác.